Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong phần 1 về loạt bài về sốt, chúng tôi đã trình bày để quý vị hiểu về nhiệt độ cơ thể, hay còn gọi là thân nhiệt của con người là gì. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày tiếp phần 2 với nội dung định nghĩa về sốt và phân độ sốt trên lâm sàng. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong cái phần 1 của loạt bài về sốt thì tôi đã trình bày để quý vị biết về nhiệt độ của cơ thể, hay còn gọi là thân nhiệt của con người do đâu mà có. Ở phần 2 này tôi sẽ trình bày để quý vị hiểu sốt là gì, tại sao cơ thể con người lại bị sốt và các cái mức độ sốt trên lâm sàng. Như quý vị đã biết, con người của chúng ta là động vật máu nóng, hay còn gọi là sinh vật hằng nhiệt. Có nghĩa là nhiệt độ của con người luôn luôn được ổn định ở mức 37 độ C. Và nhiệt độ của con người được sinh ra do cái sự chuyển hóa các chất glucid, protein, lipid tạo thành năng lượng cho các cái hoạt động của cơ thể và tạo ra nhiệt năng. Nhiệt độ của con người thì luôn luôn hằng định, và nhờ cái sự điều hòa nhiệt độ ở cái vùng dưới đồi chỉ huy, nó giúp cho cái quá trình sinh nhiệt và thải nhiệt luôn luôn ở cái trạng thái cân bằng. Vì một cái lý do nào đó làm cho cái quá trình sinh nhiệt và thải nhiệt mất cân bằng thì ta gọi đó là tình trạng rối loạn thân nhiệt. Nếu mà sinh nhiệt mà lớn hơn thải nhiệt đó, thì ta có cái hiện tượng tăng thân nhiệt, hay còn gọi là sốt. Ngược lại, nếu mà sinh nhiệt nhỏ hơn thải nhiệt thì đưa đến tình trạng giảm thân nhiệt, hay là ta gọi là bị lạnh. Qua cái khái niệm mà chúng ta vừa nêu trên thì chúng ta có cái định nghĩa về sốt như sau. Sốt là tình trạng tăng thân nhiệt do rối loạn trung tâm điều hòa nhiệt độ ở cái vùng hạ đồi, làm tăng quá trình sinh nhiệt và làm giảm cái quá trình thải nhiệt. Cụ thể là trên 37 độ C thì được gọi là sốt. Nhiệt độ được chia làm hai vùng chính, vùng trung tâm và vùng ngoại vi. Thì cái nhiệt độ trung tâm bình thường nó nằm sâu ở trong cơ thể, như là gan, não và các cái nội tạng trong cơ thể. Nhiệt độ trung tâm bình thường nằm trong cái giới hạn từ 36 đến 37,5 độ C. Và chúng ta có 3 cái cách để chúng ta đo nhiệt độ trung tâm. Thứ nhất là đo ở trực tràng, thứ hai là đo ở miệng, ở dưới lưỡi, và thứ ba là đo ở hõm nách. Thì khi mà đo ở trực tràng thì được xem là cái vị trí đo tiêu biểu cho cái nhiệt độ trung tâm, nó bình thường khoảng 37,6 độ C. Còn đo ở dưới lưỡi thì nó thấp hơn trực tràng khoảng 0,4 đến 0,6 độ C, tức là nó khoảng 37,2 độ C. Còn nhiệt độ đo ở hõm nách mà chúng ta thường đo ở trên lâm sàng đó thì nó thấp hơn nhiệt độ trực tràng khoảng 0,6 độ C, tức là nó khoảng 37 độ. Kế đến là cái nhiệt độ ngoại vi. Thì nhiệt độ ngoại vi là những cái nhiệt độ nằm ở ngoài da và các cái tổ chức dưới da, hay là còn gọi là cái nhiệt độ ở phần vỏ của cơ thể. Nhiệt độ này thay đổi theo từng vị trí ở trên cơ thể chúng ta, và thường là nó ảnh hưởng bởi cái nhiệt độ môi trường. Nếu mà ở cái nhiệt độ phòng từ 24 đến 25 độ C đó, thì nhiệt độ ở vùng da đầu, ở ngực, ở bụng là khoảng 35 độ C thôi. Còn ở vùng cánh tay, cẳng tay thì khoảng 31 độ C. Còn ở vùng bàn tay và bàn chân, do nó có ít mạch máu nhất thì nhiệt độ nó cũng thấp nhất, nó khoảng 29 độ C. Thì đó là hai cái vùng nhiệt độ gọi là nhiệt độ trung tâm và nhiệt độ ngoại vi. Bây giờ chúng ta nói đến các cái yếu tố ảnh hưởng đến cái thân nhiệt của chúng ta. Thì thứ nhất là nói đến cái tình trạng vận cơ chẳng hạn. Khi mà chúng ta vận cơ, hay là cụ thể là chúng ta hoạt động về thể lực nhiều chẳng hạn, thì có thể làm tăng cái nhiệt độ trung tâm lên khoảng 2 độ C hoặc hơn nữa. Nhiệt độ trực tràng có thể lên đến 38 độ 5 đến 40 độ khi mà chúng ta lao động thể lực nặng. Có thể lên đến 41 độ C khi mà chúng ta vận cơ quá mức và kéo dài. Tuy nhiên khi mà chúng ta nghỉ ngơi thì nhiệt độ nó lại trở về trạng thái bình thường. Cái yếu tố ảnh hưởng tới nhiệt độ thứ hai là cái nhịp sinh học. Thì như quý vị đã biết, thân nhiệt nó giảm tối thiểu vào khoảng 2-3 giờ sáng. Khi mà chúng ta đã ngủ say rồi thì các cái hoạt động thể lực chúng ta hầu như là bằng không, và các cái chuyển hóa cơ sở chúng ta cũng về cái mức thấp nhất, cho nên là cái nhiệt độ của chúng ta cũng thấp nhất trong cái khoảng thời gian đó.
Thân nhiệt đạt tối đa thì vào khoảng buổi chiều cho đến khoảng chừng 20 giờ đêm, thì cái lúc đó là cái chuyển hóa nó tăng, thì cái nhiệt độ nó cũng dao động khoảng 1 độ C. Cái thứ ba ảnh hưởng tới cái nhiệt độ của chúng ta đó là cái chu kỳ kinh nguyệt và thai kỳ. Thì người ta thấy rằng những cái ngày mà rụng trứng của phụ nữ đó thì nhiệt độ nó có thể tăng hơn cái nhiệt độ bình thường khoảng 0,3 đến 0,5 độ C. Những cái tháng cuối của thai kỳ thì thân nhiệt cũng có thể tăng lên từ 0,5 đến 0,8 độ C. Cái yếu tố thứ tư ảnh hưởng tới thân nhiệt của chúng ta là cái tuổi tác. Thì người ta thấy rằng trẻ em thường có thân nhiệt cao hơn người lớn do trẻ em tăng các cái hoạt động vật lý cũng như là các cái chuyển hóa. Cho nên là ở trẻ em thì nhất là trẻ sơ sinh thì cái nhiệt độ của trẻ em nó cao hơn người lớn khoảng chừng 0,5 đến 0,8 độ C. Cái yếu tố thứ năm đó là các cái bệnh lý nó ảnh hưởng đến thân nhiệt. Chúng ta có thể gặp tăng thân nhiệt trong một số các cái bệnh nhiễm trùng, cường giáp hoặc là u tuyến thượng thận, thì nó cũng có thể làm cho cái nhiệt độ của chúng ta tăng. Giảm thân nhiệt thì nó có thể gặp trong một số bệnh lý như là bệnh tả mà cái thể giá lạnh chẳng hạn, hoặc là những cái trường hợp suy giáp thì chúng ta cũng thấy là nhiệt độ của cơ thể nó thấp hơn bình thường. Thì ở trên màn hình của quý vị đó là cái bảng phân vùng nhiệt độ theo cái vị trí, và cái bảng này thì tôi tham khảo của Tổ chức Y tế Thế giới người ta cung cấp. Nó có nhiều cái vị trí đo. Quý vị có thể dừng video này lại và tham khảo thêm, như là cái vị trí đo ở miệng, đo ở hậu môn, đo ở vùng nách, đo ở tai thì nó có cái sự chênh lệch. Tuy nhiên nó cũng không có vượt quá ra khoảng 37 cho đến 37 độ 5. Thì đó là những cái con số tham khảo mà quý vị có thể xem thêm. Cái vấn đề thứ hai trong cái chương trình hôm nay là chúng ta nói về các cái mức độ sốt. Khi mà chúng ta đã xác định được một người bệnh nhân mà họ có sốt rồi thì chúng ta phải biết coi là họ sốt ở cái mức độ nào. Thì trên lâm sàng chúng tôi thường chia ra làm 4 cái mức độ sốt. Sốt nhẹ, sốt vừa, sốt cao và sốt kịch phát hay còn gọi là sốt rất cao. Thì người ta quy định là sốt nhẹ nó từ 37 độ 5 cho tới 38 độ. Sốt vừa thì từ 38 độ 5 tới 39 độ. Còn sốt cao á, thì 39 độ 5 cho tới 40 độ. Và sốt rất cao hay còn gọi là sốt kịch phát thì nhiệt độ của cơ thể thường là trên 40 độ. Chúng ta đi vào chi tiết từng cái mức độ sốt một. Thì thứ nhất là chúng ta nói về sốt nhẹ. Khi mà một người mà xác định là sốt nhẹ thì chúng ta thường là ở trên lâm sàng á, chúng ta lấy nhiệt độ đo từ nách. Và chúng ta thấy cái nhiệt độ nó dao động từ 37 độ 5 đến 38 độ C thì đây là cái trường hợp sốt nhẹ. Cái sốt nhẹ này thường tương ứng với các cái bệnh nhiễm khuẩn nhẹ hoặc là những cái bệnh có tác nhân gây bệnh ít. Tuy nhiên là vẫn có một số trường hợp do cái phản ứng của cơ thể nó không đủ mạnh. Giả sử như những cái người mà bị suy giảm miễn dịch chẳng hạn thì cái sức đề kháng của họ giảm, cho nên là mặc dù họ có nhiễm trùng nhưng mà cơ thể họ phản ứng rất là yếu ớt, cho nên chúng ta cũng chỉ thấy là sốt nhẹ thôi, mặc dù là cơ thể của họ đang là bị nhiễm khuẩn nặng. Thứ hai là sốt vừa. Sốt vừa thì khi chúng ta ghi nhận nhiệt độ từ 38 độ 5 cho tới 39 độ thì đây là trường hợp sốt vừa. Sốt vừa thì tương ứng với các cái bệnh nhiễm khuẩn ở mức độ trung bình, hoặc là những cái tác nhân gây bệnh nhưng mà nó không có nhiều, hoặc là những cái bệnh mãn tính, những cái bệnh không do nhiễm khuẩn thì nó cũng đưa đến cái tình trạng sốt vừa. Thứ ba là sốt cao. Thì sốt cao chúng ta ghi nhận cái nhiệt độ từ 39 độ 5 cho tới 40 độ. Thì sốt cao này thường gặp ở những cái bệnh nhân diễn biến cấp tính, những cái bệnh nhiễm khuẩn nặng hoặc là những cái bệnh nhiễm khuẩn toàn thân như là nhiễm trùng huyết chẳng hạn. Thứ tư là sốt kịch phát hay còn gọi là sốt rất cao. Thì sốt kịch phát hay sốt rất cao thì chúng ta ghi nhận nhiệt độ nó thường là trên 40 độ C. Thường gặp ở những cái bệnh nhân tổn thương cái trung tâm điều nhiệt, và những cái trường hợp này thì thường là không có chịu tác động bởi thuốc hạ sốt. Chúng ta có uống thuốc hạ sốt thì cái nhiệt độ nó cũng không hạ xuống được. Đó là cái cách phân độ. Tôi xin nhắc lại, nó có 4 cái độ sốt khác nhau. Thứ nhất là sốt nhẹ, thứ hai là sốt vừa, số 3 là sốt nặng, sốt cao
và thứ tư là sốt rất cao hay còn gọi là sốt kịch phát. Thì trên đây chúng tôi đã trình bày với quý vị hiểu được là định nghĩa thế nào là sốt, cái cách phân độ, tức là chia cái mức độ sốt ra trên lâm sàng. Trong cái phần 3 vào tuần tới chúng tôi sẽ trình bày về các cái tính chất của sốt. Mong quý vị quan tâm, xin quý vị đăng ký kênh và ấn vào cái nút chuông bên dưới màn hình để quý vị đón xem những cái phần tiếp theo của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày định nghĩa về sốt và các mức độ sốt trên lâm sàng trong kỳ phát sóng vào Chủ nhật tuần tới. Xin mời quý vị nghe tiếp phần 3 với nội dung các tính chất của sốt. Phòng khám Thạnh Trị xin chân thành cảm ơn quý khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Xin vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng, xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.